Thứ vứt bỏ ở Việt Nam nhưng có giá điên rồ ở Nhật Bản khiến người Việt choáng. Người Long An xin chào mừng các bạn đến với video hôm nay. Việt Nam và Nhật Bản là hai nước gần nhau và không quá xa lạ. Khi cùng thuộc châu Á với nhau, tuy khoảng cách địa lý không quá cách trở, nhưng giữa hai đất nước tồn tại những sự thật cực kỳ đối nghịch, trong khi một thứ rẻ tiền và bỏ đi của đất nước này lại là sản phẩm cao cấp của đất nước kia. Trong khi nông dân nước ta cho bò ăn cây chuối thì nó lại là mặt hàng xa xỉ tại Nhật. Bạn có tin rằng loài hến 1 kg chỉ có vài chục nghìn đồng ở Việt Nam, lại bán với giá 40.000 đồng một con tại Nhật nha. Đó là chưa kể trong các siêu thị Nhật, người ta còn bán cả vỏ dưa hấu, hạt mít hay bèo lục bình, những thứ tưởng chừng như bỏ đi tại Việt Nam. Không để các bạn phải hoang mang thêm nữa, người Long An sẽ cùng bạn cùng khám phá video này. Những thứ vứt bỏ ở Việt Nam nhưng có giá đắt đỏ ở Nhật Bản. Cùi dưa hấu. Theo bạn thì quả dưa hấu có thể ăn được phần nào? Chắc hẳn hầu hết mọi người thường nghĩ dưa hấu chỉ ăn được phần ruột màu đỏ mà thôi. Phần nhạt và vỏ cứng thì tất nhiên sẽ bỏ. Nhưng lý thuyết này lại không được thực hành tại Nhật, bởi phần cùi này của dưa hấu còn được cắt nhỏ và đem đi bán nữa kìa. Thực tế là cùi dưa hấu có thể ăn được, thậm chí chúng có thể được ứng dụng và chế biến đa dạng các món ăn, từ mức gỏi cho đến nấu canh. Hình dung một cách dễ hiểu thì cùi dưa hấu có hương vị và cách chế biến khá giống với củ cải trắng. Bên cạnh đó, đầu củ cải trắng mà ta thường hay bỏ đi thì chế biến món ăn thì cũng được đóng gói và bày bán ở siêu thị Nhật Bản với một cái giá đắt đỏ và kỳ lạ. Đó là những thứ rẻ tiền ở Việt Nam và vô cùng đắt đỏ ở Nhật Bản. Bèo lục bình. Người ta thường hay ví von là rẻ như bèo. Sở dĩ ở Việt Nam bèo lục bình mọc tràn lan khắp ao hồ, kênh rạch khắp mọi miền, người ta có tự do vớt bèo từ dưới lên để làm thức ăn cho vật nuôi. Vì vậy mà loài thực vật này không có giá trị gì. Cùng với đó, số lượng bèo được sử dụng đáng kể so với tốc độ sinh sôi của chúng, nên thậm chí có địa phương còn trả chi phí để vớt bỏ chúng. Nhưng đó là ở Việt Nam, còn khi đến Nhật Bản bạn sẽ biết được đắt như bèo là như thế nào. Bèo lục bình ở Nhật được đóng gói và được bày bán trong siêu thị với giá hết sức sửng sốt là 100 yên, tức hơn 20.000 đồng với một nhóm bèo nhỏ. Với cái giá đó thì cho một con heo ở Việt Nam ăn vài tỷ là bình thường. Thật ra nếu bèo không có giá trị thì không đúng. Loại cây này có tác dụng rất tốt trong việc giảm sưng, chống viêm và chữa lành vết thương. Người Nhật mua chúng về để chế biến gỏi, là một vị thuốc chữa bệnh và giúp lọc nước. Thân chuối. Chắc chắn bạn sẽ phải bất ngờ khi bắt gặp tại siêu thị Nhật Bản bày bán những khúc thân chuối, lại càng sốc hơn nữa khi đồng giá của chúng. Mỗi khúc thân được bày bán có kích thước để vừa lòng bàn tay và chiều dài khoảng 10 cm, được bán với giá 1.400 yên, tức là gần 300.000 đồng tiền Việt Nam. Thật quá khó tin, vì thứ mà người Việt chúng ta bỏ đi lại là món hàng đắt đỏ của người Nhật. Ở Việt Nam thân chuối dùng để cho gia súc, gia cầm ăn nên dường như nó không có giá trị, nếu có bán thì chỉ với 1.000 đến 2.000 một cây là cùng. Thế nhưng thân cây chuối được thế giới công nhận là một vị thuốc, thậm chí còn bổ hơn cả nhân sâm. Lợi ích có thể kể đến, đó là tăng cường sức khỏe tim mạch, chống lại tình trạng viêm nhiễm và giữ gìn vóc dáng cân đối. Bao nhiêu lâu nay mà không biết được, vườn ở nhà quê mình có trồng loại cây quý như vậy. Lá chuối. Ở Nhật Bản, không chỉ thân mà lá chuối cũng được bán có giá không tưởng. Cũng như thân cây chuối, lá chuối rẻ bèo như cho ở Việt Nam, vậy mà qua đến Nhật nó lại là một mặt hàng quý hiếm khó mua. Một cửa hàng online trên ứng dụng Amazon ở Nhật Bản đã rao bán một lá chuối với giá là 2.280 yên, tức là gần 500.000 đồng, trong khi tại Việt Nam, giá trị của lá chuối rất thấp, có khi chỉ để cho bò ăn. Lá chuối được bán tại nhà có nguồn gốc từ kia qua, với số lượng bán rất ít, chủ yếu để phục vụ cho người Việt định cư, du học sinh Việt tại Nhật để gói bánh trong dịp lễ. Càng hiếm thì càng mắc, tuy vậy người ta vẫn chịu chi để có thể gìn giữ văn hóa quê hương. Đúng là thời thế cản không kịp, nhà có được một cây chuối là kiếm bộn tiền đó. Hến. Hến là một hải sản như một con nghêu hay trai, nhưng nó có kích thước nhỏ hơn nhiều. Để chế biến một món ăn với hến, phải dùng đến cả trăm con. Ở Việt Nam hến chỉ bán vài chục nghìn một kg, rất rẻ và dễ mua. Thế nhưng cũng với mức giá này, ở Nhật Bản không dùng cho đơn vị ký mà là đơn vị con. Cụ thể, cho một siêu thị tại Nhật, người ta bày bán một túi hến gồm 3 con với giá 120.000 đồng, tức là 40.000 đồng một con.
Hến nào đây không phải là giống mới hay thơm ngon đặc biệt hơn, càng không phải là hến khổng lồ, vậy mà giá tiền của nó lại gây sát thương cực mạnh cho túi tiền của khách hàng như vậy. Thử hỏi nếu nấu một nồi cơm hến ở Nhật, bạn sẽ phải chi bao nhiêu tiền cho nồi cơm hến như vậy? Lá tía tô. Tía tô là loại lá ăn kèm rất phổ biến cho các món ăn Việt. Chỉ từ vài nghìn là đã mua được một bó lá tía tô ở bất kỳ ngôi chợ nào. Ở Nhật Bản người ta không bán lá tía tô như ở Việt Nam, mà người ta bán theo lá, mỗi lá có giá từ 500 đến 700 đồng. Tiền Việt, nếu tính ra thì một nắm lá tía tô mua một lần cũng phải tốn từ vài chục đến cả trăm nghìn. Lá tía tô được ứng dụng phong phú trong việc chế biến món ăn ở Nhật. Một số món ăn có sự góp mặt của chúng, không thể kể đến là sashimi, cơm nắm onigiri, các món súp và món chiên tempura. Đây là thực phẩm chứa đa dạng dưỡng chất như vitamin, chất xơ, chất chống oxy hóa và nhiều loại khoáng chất. Thay vì bán lá tươi, lá tía tô còn được sấy khô và đóng gói bán trong nước hoặc xuất khẩu nước ngoài. Hạt mít. Mít là loại trái cây khoái khẩu của người Việt. Cách đây chục năm về trước, người ta thường luộc hoặc rang hạt mít ăn ngon lành. Tuy nhiên những năm gần đây không mấy ai ăn hạt mít nữa. Với lối sống lành mạnh và công bằng như ngày nay, thì hạt mít là loại thức ăn vặt, vì dân gian quan niệm chúng có thể bị nóng và nổi mụn. Nhưng ít ai ngờ rằng hạt mít vứt bỏ ở Việt Nam lại được bán với giá 200.000 đồng 1 kg tại Nhật. Hạt mít có giá trị cao tại Nhật, không chỉ vì chi phí nhập khẩu, mà còn vì người dân nước này nhận được giá trị dinh dưỡng từ hạt mít mang lại. Trong hạt mít có chứa những dưỡng chất quan trọng cho cơ thể như tinh bột, protein, vitamin, khoáng chất và cả chất chống oxy hóa. Điều này chứng minh cho việc hạt mít là thực phẩm giàu dinh dưỡng và có khả năng phòng chống bệnh tật cho cơ thể. Vải thiều. Với người Việt Nam, vải thiều là loại trái cây dân dã, tuy nhiên với người Nhật Bản, nó là loại xa xỉ. Giá bán 1 kg vải thiều tại Nhật là khoảng 1.650 yên, tương đương tiền Việt là 340.000 đồng. Đặc biệt hơn, vải thiều còn được đóng trong chiếc hộp, dùng làm quà biếu tặng. Với vẻ ngoài trang trọng và nâng niu, không khác gì một hộp rượu đắt tiền. Giá bán cho một chiếc hộp gồm 12 trái vải thiều như vậy khoảng 1 triệu Việt Nam đồng. Vải thiều Việt Nam được xuất khẩu qua Nhật và các nước khác, có nguồn gốc từ huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang. Nơi đây được mệnh danh là kinh đô của vải thiều Việt Nam. Dẫu vậy, ở Việt Nam giá 1 kg vải thiều dao động từ 25.000 đến 60.000 đồng kg mà thôi. Quả tằm bóp. Tằm bóp là loài cây quan dại, mọc tràn lan khắp ruộng lúa. Nông thôn Việt Nam, trong mắt đa số của người nông dân, đây chỉ là loài cây gây ảnh hưởng đến các loại hoa màu khác, vì thế giá trị của chúng ở quê nhà chưa được tỏa sáng. Thế nhưng tiếng tăm của chúng nhanh chóng lan đến nước bạn, biến quả tằm bóp trở thành loại thực phẩm cao cấp tại Nhật Bản. Quả tằm bóp được đóng gói và bán trong các cửa hàng với giá 338 yên một lạng, tương đương 70.000 đồng. Vậy một ký tằm bóp có giá khoảng 700.000 đồng, thậm chí chúng còn đắt đỏ hơn trái cây nhập khẩu ở Việt Nam nữa, với công dụng như thanh nhiệt, hạ huyết áp, giảm lượng đường trong máu và giúp điều trị bệnh tiểu đường. Quả tằm bóp thường dùng để nấu canh. Thanh long. Thanh long là loại trái cây bình dân và quen thuộc đối với người Việt. Chúng ta hoàn toàn dễ dàng mua loại quả này từ siêu thị cho đến các khu chợ với bất cứ nơi nào. Thế nhưng thứ trái cây bình dân ở Việt Nam này lại được xếp vào hàng trái cây cao cấp ở Nhật Bản. Mỗi năm đất nước này nhập khẩu 2.825 tấn từ Việt Nam và số lượng thanh long nhập khẩu này chiếm hơn 80% thị phần thanh long tại Nhật Bản. Giá bán của quả thanh long ruột đỏ ở nước này dao động từ 400 đến 500 yên, tức là 80.000 đồng đến 90.000 đồng. Sở dĩ giá thành thanh long nhập khẩu đắt đỏ như vậy là vì thanh long trồng tại Nhật Bản có kích thước quả nhỏ và chua, hơn nữa sản lượng lại ít nên khó tiêu thụ, vậy mới nói ở Việt Nam rất sướng. Vừa được thưởng thức thanh long thơm ngon và vừa được mua với giá rẻ. Thanh long ở Việt Nam phải nói là ăn vô tư, nếu mua giá tại vừa đôi khi là 3.000 đồng một ký loại một luôn. Vậy những gì mà bạn bất ngờ và ấn tượng nhất? Hãy chia sẻ cho mọi người cùng biết và đừng quên bình luận bên dưới nha. Và đừng quên like và đăng ký kênh để
Để khám phá vô vàn những điều kỳ lạ ở những vùng đất khác, người Long An xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong video lần sau.